con lợn. Lợn là loài vật với thân hình mập mạp. Lợn ăn tạp và rất thèm ăn. Thịt lợn có giá trị dinh dưỡng cao và được con người sử dụng nhiều. Con vẹt có những màu sắc sặc sỡ. Loài chim này đặc biệt với chiếc mỏ cong. Vẹt cũng là một trong những loài chim rất thông minh. Thậm chí có loài có thể nói theo tiếng người. Hà mã là loài vật lớn thứ 3 thế giới. Chúng là loài ăn cỏ. Đặc điểm, hai chiếc răng nanh hàm dưới rất dài, hàm của hà mã rất khỏe và lớp da rất dày để chống